Chào mừng bạn đến với kênh Pink Style. Trải qua 3 kỳ Olympic, nâng mức thấp nhất của đội tuyển Trung Quốc lên vị trí Á quân, chỉ để lại biệt danh Á quân ngàn năm. Đi qua 3 thời đại, nắm giữ 18 huy chương vàng giải vô địch thế giới, nhưng lại thiếu duy nhất tấm huy chương danh giá nhất. Là vua của kỹ thuật vợt dọc trái chuối, RPB, dùng tâm huyết cả đời để đào tạo người mới, lại bị chế giễu là không bao giờ đào tạo được nhà vô địch. Cuộc đời của Vương Hạo dường như chứa đầy thiếu sót và tiếc nuối, nhưng bản thân anh chưa bao giờ nghĩ vậy. Bên bàn bóng đó là nơi trái tim anh thuộc về, là phương hướng của linh hồn anh. Rồi một ngày nào đó, anh ấy sẽ dùng cách của riêng mình để khiến tất cả. Trước thềm Olympic Athens, Khổng Lệnh Huy không bao giờ ngờ tới, với tư cách là đương kim vô địch và một lão tướng dày dạn kinh nghiệm, anh ấy lại không thể giành suất thứ 3 ở nội dung đơn nam. Tất nhiên, anh cũng không phàn nàn gì, vì người thay thế anh là Vương Hạo, khi đó mới 20 tuổi, là một tân binh mới ra mắt một năm trước đó. Anh không chỉ có kỹ thuật RPB tiên tiến, mà còn đã chứng tỏ bản thân tại các giải đấu quốc tế lớn như giải vô địch đồng đội thế giới, chứng tỏ được mình. Olympic Athens là trận chiến hỗn loạn cuối cùng của các vị thần trước khi bóng bàn Trung Quốc thống trị. Bon, Wagner, Trang Trí Uyên, Ryu Seung-min, các ngôi sao cùng tỏa sáng. Vương Hạo tuy giành được tấm vé đơn nam cuối cùng, nhưng nhiệm vụ của anh chỉ là đóng vai trò người dọn dẹp. Nhưng không ngờ, Mã Lâm, người trấn giữ nửa nhánh đấu, đã bất ngờ thất bại ở vòng 1/8. Ngược lại, Vương Hạo non nớt không sợ cọp, với một nguồn năng lượng mạnh mẽ, đã loại Trang Trí Uyên, người trước đây rất khó đánh bại, và Vương Lệ Cần, vô tình trở thành người bước vào sân khấu chung kết. Bức tường thành cuối cùng bảo vệ vinh quang của bóng bàn Trung Quốc. Đối thủ của anh là hạt giống số 3 Ryu Seung-min. Đối với người Hàn Quốc, ý nghĩa của chức vô địch Olympic đã vượt xa phạm vi thể thao. Có thể thấy, trước trận chung kết sẽ là một cuộc chiến sinh tử. Nhưng lợi thế cho Vương Hạo là trước đó anh toàn thắng trước Ryu Seung-min, và anh cũng khao khát chức vô địch không kém. Là một quân nhân xuất thân từ đội bát nhất đội quân đội, anh càng không thể chấp nhận để mất huy chương vàng. Trước trận đấu, nhiều người thậm chí còn cho rằng tấm huy chương vàng này đã chắc chắn. Nhưng họ đã đánh giá thấp tham vọng của đối thủ. Đó là màn trình diễn điên cuồng nhất của Ryu Seung-min. Người Hàn Quốc càng gặp mạnh càng mạnh đã hoàn toàn bùng nổ. Vương Hạo đã thua. Đây là kịch bản không ai có thể lường trước được. Giống như trước đó không ai nghĩ rằng anh có thể vào chung kết. Thua ngay đêm trước khi làm nên lịch sử. Thua ở nơi gần chức vô địch nhất. Điều này còn đau lòng hơn nhiều so với việc bị loại sớm, và cũng khiến khán giả suy sụp hơn. Đằng sau bóng dáng anh buồn bã rời đi là sự tiếc nuối đẫm nước mắt của người hâm mộ, và vô số lời chỉ trích, trách móc từ khán giả. Bản thân Vương Hạo cũng từng nản lòng, suýt chút nữa đã giải nghệ. Mặc dù cuối cùng điều đó đã không xảy ra, nhưng anh vẫn rơi vào tình trạng sa sút phong độ kéo dài. Tại giải vô địch thế giới ở Thượng Hải, anh đã bị tuyển thủ Đan Mạch mê loại bằng vài quả lốp bóng cao. Đại hội thể thao toàn quốc và World Cup sau đó, dù đều lọt vào chung kết, nhưng đều gục ngã khi đang chiếm ưu thế ở bước cuối cùng để giành vinh dự cao nhất. Trong thời gian đó, Á quân trở thành rào cản anh không thể vượt qua, ngọn núi không thể trèo qua. Nhưng lòng dũng cảm thực sự không phải là không rơi nước mắt, mà là tiếp tục chạy ngay cả khi đẫm lệ. Vương Hạo đã khóc, cũng đã nghi ngờ, thậm chí đã dao động. Nhưng điều duy nhất anh không quên là vung cây vợt trong tay. Giữa những lời trêu đùa đã giành quá nhiều giải Á quân, cũng nên giành chức vô địch một lần đi. Vương Hạo bước vào World Cup 2007, và giải đấu đó một lần nữa trở thành sân khấu của Ryu Seung-min. Anh ấy đã dùng sức của mình, loại hai tướng lớn của đội Trung Quốc là Mã Lâm và Vương Lệ Cần, để tấn công mạnh mẽ vào danh hiệu Grand Slam. Lịch sử luôn lặp lại một cách đáng kinh ngạc. Trọng trách bảo vệ đội tuyển Trung Quốc đang lung lay một lần nữa được trao vào tay Vương Hạo. Trái tim của vô số khán giả lại thắt lại. Liệu lần này người Hàn Quốc có thể cười cuối cùng không? Oan gia ngõ hẹp, gặp nhau là đỏ mắt. Vương Hạo, người khao khát phá vỡ định mệnh Á quân, đã không cho đối thủ quá nhiều cơ hội. Trong set đầu tiên giằng co quyết liệt, Vương Hạo tận dụng sai lầm của đối thủ để thắng mở màn, thất bại như núi lở. Sau đó, sự kháng cự cuối cùng của Ryu Seung-min trở thành sân khấu trình diễn kỹ thuật của Vương Hạo. Tỷ số được ấn định 4-0.
một trận trả thù không chút hồi hộp. Vương Hạo, người đã cởi bỏ được nút thắt trong lòng, lần đầu tiên bước lên bục vinh quang cao nhất thế giới, bắt đầu tỏa sáng rực rỡ. Không lâu sau, thứ hạng thế giới của anh đã vươn lên vị trí số 1. Khi anh vô địch World Cup, cựu chủ tịch Ủy ban Olympic Samaranch đã đích thân trao giải cho anh và nói với anh rằng chỉ cần anh có thể vô địch Olympic Bắc Kinh, ông sẽ lại trao giải cho anh. Vương Hạo lúc đó, thể chất và kỹ thuật đều ở trạng thái đỉnh cao, là ứng cử viên nặng ký nhất cho chức vô địch Olympic Bắc Kinh. Sau khi giành được huy chương vàng đồng đội nam đầu tiên tại Olympic, Vương Hạo, người đã hoàn thiện kỹ thuật RPB, đã không còn điểm yếu kỹ thuật. Dư luận thậm chí bắt đầu nghiêng về một phía. Vương Hạo cũng không phụ lòng mong đợi, đã hội ngộ thành công với Mã Lâm trong trận chung kết. Với Vương Hạo, người xuất sắc về kỹ thuật vít bóng và giằng co trái tay, Mã Lâm đã không cho anh cơ hội phát huy lợi thế. Cao thủ quyết đấu, đây là một cú sốc nữa đối với Vương Hạo thời đỉnh cao. Khó khăn có thể hủy hoại một người, cũng có thể tạo nên một người. Khác với 4 năm trước, trong chiến dịch giải cứu binh nhì Vương Hạo của ban huấn luyện, Vương Hạo dù vô cùng đau khổ, vẫn đưa ra phản ứng tích cực. Tại World Cup cuối năm, anh đánh bại Bon để giành chức vô địch. Giải vô địch thế giới năm sau, lại đánh bại Vương Lệ Cần, lần đầu tiên đăng quang cúp CK Bride Cup đơn nam VDTG, và trở thành nhà vô địch cả đơn nam và đôi nam. Tại Đại hội Thể thao Toàn quốc, anh thắng Mã Long và cũng giành chức vô địch đôi nam và đồng đội nam. Bỏ túi, là nhà vô địch 3 nội dung nam đầu tiên trong lịch sử Đại hội Thể thao Toàn quốc. 2009 không nghi ngờ gì là năm của Vương Hạo. Vị vua mới của làng bóng bàn thế giới đã xuất hiện. Nhưng sự tàn khốc của thể thao cạnh tranh nằm ở chỗ không ai có thể khiến bản thân tốt nhất của mình trùng khớp với thời đại tốt nhất. Khi Vương Hạo lên đến đỉnh cao, lại rơi vào giữa hai kỳ Olympic. Thế hệ mới như Trương Kế Khoa, Mã Long và Hứa Hân cũng đang trỗi dậy mạnh mẽ. Năm 2010, anh vẫn có thể dễ dàng đánh bại Trương Kế Khoa và lần thứ 3 giành chức vô địch World Cup. Nhưng tại giải vô địch thế giới năm sau, đối mặt với đối thủ mà nửa năm trước anh còn có thể thắng tuyệt đối, dù khởi đầu chiếm ưu thế nhưng lại tỏ ra lực bất tòng tâm. Cuối cùng Trương Kế Khoa thắng liền 4 ván, hoàn tất cú lội ngược dòng với tỷ số 4-2, giành chức vô địch, xé toạc áo của mình, gầm lên một tiếng giận dữ với mọi người, tuyên bố với toàn thế giới một kỷ nguyên hoàn toàn mới đã đến. Nhưng thời đại này không thuộc về Vương Hạo. World Cup 2011, Olympic 2012, giải VDT 2013, Vương Hạo gừng càng già càng cay 3 lần lọt vào chung kết, nhưng đều thất bại trong các cuộc đọ sức với Trương Kế Khoa, bằng cách gần như hiến tế chính mình, đưa Trương Kế Khoa lên ngôi vương Grand Slam và để lại nỗi tiếc nuối vĩnh cửu về 3 lần liên tiếp giành Á quân Olympic. Năm 2004, Vương Hạo lần đầu tiên lỡ hẹn với huy chương vàng. Khi Ryu Song Min quay đi, Vương Hạo đã khóc nức nở bên cạnh Lưu Quốc Lượng. Năm 2008, Vương Hạo một lần nữa chỉ cách huy chương vàng một đường tơ. Giữa tiếng hò reo vang dội của cả sân vận động, Vương Hạo vô cảm nhìn lên bầu trời. Năm 2012, Vương Hạo lần thứ 3 lỡ hẹn với huy chương vàng Olympic. Giữa màn ăn mừng cuồng nhiệt của Trương Kế Khoa, Vương Hạo chỉ vẫy tay, dường như đang nói lời tạm biệt với một thời đại. Có lẽ đây là lần cuối cùng tôi tham gia Olympic. Tôi nghĩ điều đó rất tốt. Kỳ Olympic cuối cùng có thể nói là đã đặt một dấu chấm trọn vẹn cho bản thân mình. Lại giành được huy chương vàng đồng đội nam, rất vui. Nhưng những giọt nước mắt không thể kìm nén đó vẫn tiết lộ tất cả. Giang Sơn đời nào cũng có nhân tài, thế hệ mới vượt qua thế hệ cũ, đã đến lúc phải rời đi. Nhưng trước đó, anh còn một việc quan trọng nhất phải làm. Đó là người mà anh lo lắng nhất. Năm 2009, Vương Hạo đang ở đỉnh cao sự nghiệp, đã gặp một thành viên nhỏ tuổi rụt rè ở đội bát nhất. Không ai có thể đoán trước được hướng đi của lịch sử, nhưng Vương Hạo dường như đặc biệt ưu ái người sư đệ nhỏ tên là Phàn Chấn Đông này. Một mối duyên nợ đã nảy sinh. Tại Đại hội Thể thao Toàn quốc năm đó, Vương Hạo đã phá lệ để cậu làm đồng đội tập luyện của mình và nhiều lần giới thiệu cậu cho ân sư của mình. Sự quan tâm của anh dành cho Phàn Chấn Đông là không gì sánh bằng. Giải Thụy Điển mở rộng 2014 là trận đấu cuối cùng trong sự nghiệp của Vương Hạo. Đối thủ của anh chính là Phàn Chấn Đông 17 tuổi, là những vận động viên hàng đầu. Niềm kiêu hãnh và phẩm giá của họ sẽ không chấp nhận thất bại mà không cố gắng hết sức.
Nhưng đối với Vương Hạo lúc đó, còn có điều quan trọng hơn thắng thua. Sư đệ, nhìn cho kỹ nhé. Sư huynh chỉ có thể dạy đệ lần cuối cùng này thôi. Đó gần như là một buổi diễn tập tấn công và phòng thủ. Kết quả cuối cùng không có gì hồi hộp. Vương Hạo thảm bại 0-4 để kết thúc sự nghiệp của mình. 1 tháng sau, Vương Hạo tuyên bố giải nghệ. 16 năm sự nghiệp đội tuyển quốc gia, 18 chức vô địch thế giới dừng lại ở đó. Mã Lâm, Vương Hạo, Vương Lệ Cần, Vương Nam, Quách Nhạc, Trương Di Ninh, thời đại mang theo những ký ức đẹp nhất của một thế hệ về bóng bàn Trung Quốc cũng đã hoàn toàn khép lại. Danh thủ bóng bàn Trung Quốc Vương Hạo tuyên bố giải nghệ. Vô số người tiếc nuối cho sự nghiệp của Vương Hạo. Như thể anh chưa bao giờ thoát khỏi cái bóng của Olympic. Nhưng nếu có một cái bóng đằng sau một người, thì phía trước anh ta chắc chắn phải có ánh sáng. Có người thích mô tả hình dạng của cái bóng, nhưng Vương Hạo muốn theo đuổi ánh sáng hơn. Không lâu sau khi giải nghệ, anh trở lại đội Bác Nhất làm huấn luyện viên. Và học trò đầu tiên của anh chính là Phàn Chấn Đông. Mặc dù lúc đó, họ đều là người mới trong lĩnh vực của mình, nhưng một người là vua kỹ thuật của thời đại trước, một người là thiếu niên thiên tài của thời đại tiếp theo. Sự kết hợp của cả hai đã tạo ra phản ứng hóa học kỳ diệu. Chung kết giải Super League Trung Quốc 2016, Phàn Chấn Đông lội ngược dòng trước Vương Sở Khâm, quét sạch Lương Tĩnh Côn, một mình giành được 2 điểm, giúp đội Bát Nhất sau 15 năm một lần nữa nâng cao cúp rồng tượng trưng cho vinh dự cao nhất. 1 năm sau, Vương Hạo chính thức gia nhập đội tuyển quốc gia, trở thành huấn luyện viên đội nam. Người đàn ông từng tuyên bố sẽ giành suất dự Olympic Rio cho Phàn Chấn Đông đã chính thức gắn bó sâu sắc với tương lai của cậu. Phàn Chấn Đông cũng trở thành người xuất hiện nhiều nhất trên Weibo của Vương Hạo. Ngoài gia đình, chức vô địch thế giới đầu tiên của cậu, chức vô địch Asian Games đầu tiên, chức vô địch giải VDTG đầu tiên, Vương Hạo chưa bao giờ vắng mặt. Nhưng không ai sinh ra đã là huấn luyện viên. Vương Hạo cũng lo lắng mình làm chưa đủ tốt. Sau Asian Games ở Jakarta, anh thừa nhận sự căng thẳng của mình trong các trận đấu. Câu chuyện tôi giành nhiều giải Á quân, nếu bây giờ đệ tử của tôi lại giành Á quân, mọi người sẽ nghĩ gì về chúng ta? Và số phận dường như luôn thích trêu đùa con người. Điều khiến Vương Hạo không ngờ tới là nỗi lo của anh lại nhanh chóng trở thành hiện thực. Vòng loại giải vô địch thế giới 2019 là một trong những lần hiếm hoi Vương Hạo bộc lộ cảm xúc. 10 năm trước, tôi đã lên đỉnh giải VDT ở Yokohama. 10 năm sau, muốn dành tất cả những gì tốt nhất cho em. Đây là lời chúc tốt đẹp nhất của sư phụ dành cho đệ tử. Tiếc là mọi chuyện không như ý muốn. Phàn Chấn Đông cuối cùng đã dừng bước ở vòng 16 đội tại giải VDTG. Với tư cách là một huấn luyện viên, Vương Hạo cũng đang trải qua sự dằn vặt. Nỗi đau đó anh đã quá quen thuộc. Cuối năm 2009, Vương Hạo, người đang ở đỉnh cao, đột nhiên rơi vào tình trạng sa sút. Không chỉ thua 6 trận trước các đối thủ nước ngoài trong 6 tháng, mà còn không giành được chức vô địch đơn nam nào trong 394 ngày. Sau khi anh tái sinh, lại nhận về kết quả còn cay đắng hơn. Và Phàn Chấn Đông cũng chịu chung số phận với Vương Hạo. Chung kết Olympic Tokyo giữa đại dịch, trận chung kết chiến đấu vất vả 6 set, cuối cùng chỉ có thể nhìn Mã Long lên ngôi, hoàn thành double Grand Slam, đăng quang trở thành người đầu tiên trong lịch sử. Lần này, Vương Hạo thậm chí còn không thể có mặt ở khu vực huấn luyện viên do hạn ngạch tại làng Olympic. Trong một thời gian, có người tiếc nuối, có người vui mừng, cũng có người chế giễu. Á quân ngàn năm không đào tạo ra được nhà vô địch thế giới. Hai người ở tâm bão đã không phản hồi hay tranh cãi quá nhiều. May mắn thay, thời gian đã cho câu trả lời. Chỉ 3 tháng sau, Phàn Chấn Đông đã đăng quang thành công tại giải VDT gần ở Houston, trở thành nhà vô địch thế giới. Nhưng lần này, Vương Hạo, người từng muốn dành những điều tốt nhất cho đệ tử, đã không ăn mừng quá nhiều, chỉ để lại lời gian dạy mỗi lần tôi luyện đều có thể khiến con người ta càng thêm tỏa sáng. Vì theo quan điểm của Vương Hạo, tôi và Tiểu Bàn vẫn còn những ước mơ cao hơn để cùng nhau thực hiện. Thắng không kiêu, bại không nản, người có sấm sét trong lòng nhưng mặt phẳng như hồ, có thể được gọi là thượng tướng. Tên nhà tài trợ. Ngày 4 tháng 8 năm 2024, Phàn Chấn Đông lần thứ 2 bước lên sân khấu chung kết Olympic. Nhưng lần này, không phải là trận nội chiến bóng bàn Trung Quốc mà mọi người mong đợi, mà là cuộc đối đầu Trung ngoại, mang theo kỳ vọng của cả nước. 20 năm trước, Vương Hạo cũng từng đứng ở vị trí tương tự. Đó là ngày đau đớn nhất trong cuộc đời anh. Sau này mỗi khi nghĩ về điều đó, anh đều vô cùng hy vọng thời gian có thể kết thúc trước khoảnh khắc đó. Nhưng giờ đây anh rất vui
vì thời gian đã không dừng lại ở đó. Hy vọng rằng thông qua nỗ lực làm huấn luyện viên của mình, tôi có thể đào tạo ra nhà vô địch đơn nam Olympic, giấc mơ mà anh đã dành 13 năm tuổi xuân nhưng không bao giờ chạm tới được. Giờ đây hãy giao nó cho người sư đệ anh yêu quý nhất, người đệ tử đắc ý nhất của anh hoàn thành. 3 ngày trước, Phản Chấn Đông đã bị Harimoto Tomokazu đang bùng nổ đẩy đến bờ vực bị loại. Vương Hạo xem bên ngoài cũng căng thẳng đến mức không thể kiểm soát, nhưng ngay cả khi bị dẫn 0-2, anh vẫn nói với Phản Chấn Đông đừng sợ, và Tiểu Bản đáp lại tôi có thể. Đó là một trận đấu đầy cảm xúc. Đó là một cuộc lội ngược dòng đáng ghi nhớ. Chỉ cần vượt qua ngọn núi cao nhất, chào đón bạn sẽ là một con đường bằng phẳng. Trận chung kết dù thua set đầu tiên, nhưng Vương Hạo biết rõ lần này sẽ không bao giờ lặp lại sai lầm của mình, vì Phản Chấn Đông là không thể ngăn cản. Giấc mơ ban đầu đó Vương Hạo chưa bao giờ quên, nhưng thời gian trôi qua khiến ký ức cũng bắt đầu ố vàng. Chính sự xuất hiện của Phản Chấn Đông đã khiến tất cả tỏa sáng trở lại. Vì ngày này, Vương Hạo gần như bỏ bê gia đình mình. Thời gian ở nhà còn ít hơn cả khi còn là vận động viên. Một bức ảnh gia đình đơn giản như bao người khác. Anh đã để con mình chờ từ 100 ngày tuổi đến 1 tuổi, rồi lại chờ đến 2 tuổi mới cuối cùng có được. Khi mọi thứ đã lắng xuống, Á quân ngàn năm chỉ thiếu một chức vô địch trong sự nghiệp, cuối cùng đã đào tạo ra Super Grand Slam thứ 2 trong lịch sử đội tuyển quốc gia. Vương Hạo ăn mừng cuồng nhiệt đã nâng nhà vô địch Olympic của mình lên. Cũng giống như chàng trai trẻ năm nào, vượt qua thời gian, anh là người kế thừa thời đại Song Hùng Lưu Quốc Lượng và Khổng Lệnh Huy, là người theo đuổi thời đại hai vương một mã, là người dẫn đầu thế hệ 83, Lục Tiểu Long. Nhưng sau sự trỗi dậy của ba chàng lính ngự lâm, đã trở thành tàn dư của thời đại cũ. Những tiếc nuối để lại thời vận động viên không bao giờ có thể được bù đắp trọn vẹn bởi một người khác, nhưng Vương Hạo lại cam tâm tình nguyện trong khoảng trống duy nhất của Grand Slam của mình điền tên Phản Chấn Đông. Nếu có điều gì đó định mệnh không thể tránh khỏi thì cũng không sao. Hãy dùng nửa đời sau để viết nốt câu chuyện mới, chỉ kể được một nửa. Đến đây không còn hối tiếc.